Ngày hôm nay ta cùng họp hát nơi đây, mọi người bên nhau ta hát mừng sinh. Chúc mừng sinh nhật sư phụ vui khỏe mạnh. Hai ba. Chúc mừng sinh nhật sư phụ vui khỏe mạnh. Hai ba. Vui khỏe mạnh. Chúc mừng sư phụ vui khỏe mạnh. Hai ba. Chúc mừng sư phụ vui khỏe mạnh. Chúc mừng sinh nhật sư phụ. Chúc mừng sinh nhật sư phụ. Chúc mừng sinh nhật sư phụ. Chúc mừng sinh nhật.
cha ruột là không cãi rồi. Người thứ hai là thầy. Con chỉ gọi một người duy nhất trong cuộc đời này là sư phụ, đó là thầy Nguyễn Ngọc Sơn. Chúc mừng sinh nhật sư phụ, vui trẻ khỏe. Cảm ơn.